Chào cả nhà đã quay trở lại kênh Bếp quê miền Tây. Hôm nay mình chia sẻ cho cả nhà một món bánh tuổi thơ, đó là bánh tằm phai mì. Bánh tằm phai mì lúc ăn có độ dai dai, kèm với cơm dừa bên ngoài thơm ngon, màu sắc thì rất đẹp mắt. Cách làm như thế nào thì mình mời cô chú anh chị và các bạn cùng vào bếp làm với mình nha. Nguyên liệu để mình làm món bánh tằm hôm nay: mình chuẩn bị 800g phai mì, 100g dừa nạo cùng với nước cốt dừa, 100g đường, 100g bột năng. Để món ăn có màu đẹp mắt thì mình dùng nước lá cẩm, nước cà rốt và nước lá dứa cùng với một ít muối. Phai mì thì mình đã gọt vỏ và rửa sạch. Bây giờ mình sẽ đi ép lấy phần nước và sát riêng ha. Nếu không có máy ép thì các bạn có thể dùng máy xay chân tố hoặc là đầu mài. Mình mài nhuyễn ra rồi vắt lấy nước. Với món bánh này thì mình sử dụng phần nước và phần sát này luôn nha các bạn. Phần sát phai mì thì mình đã ép khô rồi. Còn phần nước này mình sẽ để qua một bên để cho lắng xuống. Mình sẽ lấy phần tinh bột rồi mình trộn vô trong đây nha các bạn. Các bạn để khoảng 1 tiếng cho tinh bột mì lắng xuống thì mình sẽ cắt bỏ phần nước bên trên và lấy phần tinh bột ở dưới ha. Sau 1 tiếng thì phần tinh bột đã lắng xuống dưới đáy. Mình nhẹ nhàng đổ phần nước bên trên để lấy tinh bột nha. Đây là tinh bột mì nè các bạn. Mình sẽ cho phần này vào phần sát đã ép khi nãy ha. Tiếp theo mình sẽ trộn cho phần tinh bột và phai mì này đều với nhau. Lúc này mình sẽ cho 100g bột năng vô luôn. Bột năng sẽ giúp cho bánh của mình mềm dẻo hơn. Cùng với 100g đường và một xíu muối cho có vị đậm đà luôn ha các bạn. Rồi mình trộn cho phần này đều lên. Để bánh được béo và thơm hơn, mình sẽ cho vào đây 130ml nước cốt dừa. Ở đây mình sử dụng nước cốt dừa đậm đặc để cho món bánh của mình thêm ngon hơn đó các bạn. Rồi mình dùng tay nhồi cho hỗn hợp này thật đều lên luôn ha. Với 800g phai mì, sau khi mình lọc bỏ phần nước thì mình thu được khoảng 600g phai mì và tinh bột mì. Bột mình đã được trộn đều rồi. Bây giờ mình sẽ chia ra làm 4 phần để tạo màu ha. Bột mình đã chia xong rồi. Sau đó mình sẽ cho màu vào 3 tô này ha. Với tô đầu tiên thì mình sẽ cho nước lá cẩm vào và trộn cho đều lên. Ở đây mình cho vào 3 muỗng nha. Sau khi đã trộn đều, tiếp theo mình sẽ làm tô thứ hai là tô màu cà rốt. Mình cũng cho vào đây 3 muỗng luôn ha. Màu cà rốt lúc này các bạn thấy nó màu cam, nhưng khi hấp lên bánh của mình sẽ ra màu vàng nha. Mình cũng trộn cho đều lên luôn. Tô thứ ba thì mình sẽ cho màu lá dứa vào. Mình cũng cho 3 muỗng luôn nha. Do màu lá dứa tự nhiên thì màu sẽ không được đậm, nên mình sẽ cho vài giọt tinh dầu lá dứa vào để cho màu mình đẹp đẹp hơn ha.
Tô cuối cùng này thì mình sẽ cho nước cốt dừa vào. Mình cho nước cốt dừa vào để cho bột của chúng ta được đồng đều hơn. Nếu các bạn không sử dụng nước cốt dừa thì mình có thể dùng 3 muỗng nước ha. Bột mình đã trộn xong rồi, bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị nồi để hấp bánh. Bây giờ mình sẽ đi cho phần bột này vào khuôn. Mình lót giấy nướng bánh như vậy, khi mình lấy bánh ra sẽ dễ hơn. Rồi mình dùng muỗng dàn cho đều ra nha. Theo mình thấy độ dày của bánh tằm khoảng 1 cm là vừa rồi đó. Sau khi đã dàn xong, lúc này nồi hấp đã sôi rồi, mình sẽ cho bánh vào hấp luôn ha. Mình đậy nắp lại và hấp trong thời gian 15 phút nha các bạn. Bánh mình hấp nãy giờ cũng gần chín rồi. Mình sẽ chuẩn bị phần bột màu cam này. Mình cho vào dĩa rồi dàn cho đều ra. Đợi đến khi bánh chín thì mình sẽ lấy phần bánh kia ra và cho phần bánh này vào ha các bạn. Nếu các bạn không có xưởng hấp thì mình có thể dùng dĩa như vậy nè. Sau 15 phút thì bánh của mình đã chín rồi. Bánh màu lá cẩm rất đẹp luôn nè các bạn. Mình sẽ lấy bánh ra và hấp phần bánh tiếp theo ha. Mình cũng hấp phần bánh này trong 15 phút luôn nha các bạn. Lúc này bánh mình hấp được 15 phút nữa rồi. Bánh màu cà rốt màu cam mình hấp ra màu vàng rất đẹp luôn nè các bạn. Mình sẽ lấy bánh ra và hấp hết phần bánh còn lại ha. Như vậy là mình đã hấp xong hết phần bánh của mình rồi đó các bạn. Mình sẽ để cho nguội rồi bắt đầu cắt bánh ra. Bánh đã nguội rồi, bây giờ mình sẽ lấy bánh ra. Bánh mình có lót giấy nên lấy ra rất dễ luôn nè các bạn. Nếu các bạn không có giấy nến lót thì mình thoa một ít dầu ăn để không bị dính ha. Bây giờ mình sẽ cắt phai mì ra nha. Để cắt bánh phai mì không bị dính thì dao mình sẽ bọc màng thực phẩm lại. Bánh của mình rất mềm dẻo, có màu vàng rất đẹp luôn nè các bạn. Mình sẽ cắt thành những sợi dài khoảng 1 cm. Mình sẽ cho một ít cơm dừa bên dưới, rồi bắt đầu cho bánh tằm vào. Mình lăn bánh tằm cho thấm đều cơm dừa nha các bạn. Tiếp theo như vậy mình cắt hết phần bánh còn lại luôn nha các bạn. Như vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh tằm phai mì. Mình sẽ cho ra đĩa và mời cả nhà cùng thưởng thức. Bánh của mình có 4 màu xen kẽ với nhau rất đẹp luôn nè các bạn. Mình sẽ rắc vào đây một ít muối mè ăn cho thơm ha các bạn. Cách làm muối mè này mình có chia sẻ bên clip nấu xôi bằng nồi cơm điện. Các bạn vào xem tham khảo giúp mình nha. Mình có để link bên dưới phần mô tả nữa đó. Bánh tằm phai mì có màu sắc đẹp mắt. Khi ăn thì có độ dẻo dai, kèm với vị béo sần sật của cơm dừa. Mình ăn kèm với muối mè đậu phộng áo bên ngoài từng sợi bánh rất ngon luôn đó các bạn. Cả nhà thấy thích món bánh này thì hãy vào bếp làm cho gia đình mình thưởng thức nhé. Nếu thấy cách làm này hay thì cho mình xin một like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé cả nhà.
Bếp quê miền Tây chúc các bạn thực hiện thành công. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.